Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Ông này được giới thiệu là rất là đẹp trai, làm hụt hẫng dễ sợ luôn. Chứ từng là một em bé lớp 6 lớp 7 vậy thôi. Nó đen, xấu. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Dạ, xin chào chị Hồng Vân, xin chào anh Thuận. Em tên là Nguyễn Thị Thu Sương. Em năm nay 23 tuổi và hiện tại em đang là chủ trường mầm non. Thế còn em? Dạ, em là Vương. Em năm nay 29 tuổi. Em đang là nhân viên máy tính. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Chắc có thể là vô sửa cái dàn hát karaoke của cô đúng không? Trung Quốc rồi nhỉ? Trung Quốc. Bữa nay tôi là thánh Trung Quốc. Thôi để người ta nói đi ha. 5 năm về trước, em lên ở trọ chung với một cái người dì của em. Ông xã em là bạn của dì Út. Thì đến để lấy cái máy tính của dì Út đi sửa. Thì mới nhờ em mang cái máy tính đó ra. Ông này được giới thiệu là rất là đẹp trai, học giỏi, ngoan hiền và rất là ga lăng. Nên thấy rất là thích. Và sau khi mà cầm cái máy tính ra rồi á, thất bại hoàn toàn luôn. Trời ơi, mặc áo sơ mi dài tay kính cổ với quần tây mà nó dơ ơi là dơ, thêm có đôi dép kẹp mà như ông già ấy, mà nhìn từ trên nó chẳng có gì để gọi là đẹp cả. Xong cái đưa cái máy tính cho vậy cái cầm đi về một mạch luôn, chẳng có cảm ơn tiếng nào hết, làm hụt hẫng dễ sợ luôn. Mà bạn thì sao? Dì của em hiện tại này. Trước đó mấy ngày con nói rồi là có một đứa cháu muốn giới thiệu cho, nên chung là xinh đẹp, nó em cũng hí hửng lắm. Đi xuống hơi bị bất ngờ một chút. Lúc đó là cứ tưởng là một em bé lớp 6 lớp 7 vậy thôi, chứ không nghĩ là lúc đó là 18 tuổi đâu. Nó đen, xấu, thôi lặng lặng con mới đi về luôn. Đi ra là đi về là có chủ đích hết trơn á. Hai người đều bị cô Út lừa. Nhưng mà sau đó thì sao? Sau đó thì em cũng có cưa cẩm này nọ nữa. Một hôm thì nghe dì Út nói là trời ơi bé không phải mẫu người của Vương thích đâu. Vương là thích cái người rất là thùy mị nè, rồi nết na, rồi nữ công gia chánh. Còn em thì lại là nóng tính, là dữ, là vừa xấu mà vừa lùn vừa đen. Nói chung là chẳng có cái gì để hợp cả. Em mới nói là trời người ta đã không thích rồi mà cứ nhắn tin hoài, phiền phức quá. Thế là từ lúc đó là bỏ luôn ý định cưa cẩm luôn. Thì khoảng 1 năm rưỡi sau á, thì bất ngờ là anh này gọi điện thoại. Lúc đó là kêu bằng chú thôi chứ không kêu bằng anh đâu, tại vì lớn tuổi quá. Lý do gì mà tự nhiên em lại thay đổi thái độ? Hôm đó vô tình từ Bình Dương xuống Sài Gòn học, học về sớm quá, theo cũng lười về xem danh sách từ trên xuống, đến đây để dùng. Để nó là pha dừng. Giống như là mời ai từ trên xuống dưới chẳng ai đi hết, cứ mình nhận lời thôi cho nên Bữa đó ông Tơ bà Nguyệt ông đi ngang xong rồi ông thấy gì xẹt qua gái. rồi đến cái mốc đó là các bạn đã yêu nhau chưa? Dạ chưa. Lúc đó thì em đang tâm thế là em yêu để em trả thù lại thôi. Tại lúc trước em cưa cẩm dữ quá, bỏ ra cả 3 tháng trời, phải trả thù để cho bỏ lại cho biết đau khổ giống như mình vậy đó. Trả thù đâu không thấy mà cuối cùng thấy nha. Trả thù lại. Trả thù lại hả? Tại vì á trong cái thời gian mà đang ý định trả thù á thì thấy ông này thiệt tình quá. Từ Bình Dương mà chạy xuống Sài Gòn cứ ngày nào cũng đi như vậy hết. Thấy cũng thiệt tình quá thôi, thấy tội thương luôn. Các bạn yêu nhau bao lâu? Yêu nhau được khoảng hơn 1 năm. Vậy thì khi yêu á là em lại xinh đẹp như thế này, cho nên anh nghĩ ổng là cái người ghen tuông lắm đúng không? Dạ. Chú ghen bé hay bé ghen chú? Dạ. Dĩ nhiên là mấy ông già phải ghen. Chú ghen bé. Đúng không? Ghen lắm đúng không? Sao vậy chú? Ghen đúng một lần thôi. Cái lần đó sao ghen? Lần đó là bé ngồi sau xe của người yêu cũ về quê, tự nhiên thấy dì Út của bé, các bạn á gọi điện lên kêu là quan hệ hai đứa thế nào rồi mà bây giờ nó ngồi sau xe thằng khác rồi. Rồi sao? Rồi sao? Đó là do là mình đi xe buýt thì hay bị say xe, cho nên là người yêu cũ đó là anh cũng đi làm trên đây rồi sẵn tiện về rồi anh ghé ngang chở về thì thấy đâu có mất mát gì đâu, chở về thôi mà. Nghe dì Út gọi tới nói tới khúc đó rồi tức mà vừa sợ mất. Sợ chứ. Lập tức gọi điện liền, thừa nhận luôn. Thừa nhận luôn là Đó, sao? Đâu có gì đâu, tại vì mình chỉ ngồi sau xe mình dựa vai ngủ thôi. Rồi không cái dựa mà ôm ngủ thì Trời ơi, ghê đó. cái đó không có ôm mà là do là mình dựa thì cái người chở người ta sợ mình té, thế là người ta mới nắm cái tay mình lại thôi chứ. Trời ơi, Cái gì cũng có lý do hết. Rồi sao nó gây cấn bình nè? tĩnh đâu, cũng hơi sốc. Gọi điện xuống cho vợ, nếu mà em không yêu người ta thì anh rút lui. Thôi vợ khóc lóc ỉ ôi đủ thứ luôn. Lúc đó vợ cái là khó thở vậy đó, cảm giác nấc
sợ xíu á. Ờ. Thế sợ quá thì để xuống nói chuyện sau. Là đánh ghen kiểu đó thôi đó hả? Tưởng là chú này là phải bắt xe về liền. Chú lành quá chú Chú ơi. hiền quá trời hiền. Chú hiền lành như vậy chắc chắn là đó giờ chắc chú bị ăn hiếp nhiều trận lắm đúng không chú? Nhiều lắm. Sao kể nghe coi. Nó chạy xe thì nhân bị nhói một cái sau lưng. Em kêu chứ anh ơi em phải cắn anh một cái xong rồi mà về lá tím luôn á. Lý do sao cắn người ta? Tại vì á, ngồi sau lưng mà nói chuyện mà không thèm trả lời, thế là tức quá cắn cho cái cho biết mình hiện diện. Vậy thôi đó. Rồi mỗi lần mà đi lên thăm em thì như thế nào? Mình ở Bình Dương, từ đó xuống đây rồi từ đây về khoảng 100 cây. Đi xe máy hả? Đi xe máy. Rồi gì hao tốn dữ ạ. Lúc đó công việc ổn định chưa? Xăng Không, cũng lúc đó mới ra trường à. Vậy đâu có tiền. Có khi nào cầm xe? Có cầm giấy tờ. Ở đâu? cầm giấy tờ mà cầm lần vậy được nhiêu? Được khoảng 500 thôi. 500 ngàn Dạ. Đổ xăng hết 100 rồi đó. mà cầm bao nhiêu lần? Cái này cũng rất nhiều lần. Cứ thường cuối tháng nào phải cầm. 500 ngàn lúc mà sinh viên là cũng lớn lắm chứ. Nhiều. Bao lâu thì các bạn mới cưới nhau? Dạ 1 năm. Rồi chồng em một cái người hiền lành như vậy, hy sinh vì tình yêu như vậy, thì bây giờ về nhà ở chung nhà chắc ông không có cái tính xấu gì đúng không? Nhiều lắm, lúc mà yêu á thì em không thấy xấu cái gì hết trơn á, mà tới khi mà cưới nhau về rồi á thì phát hiện ra chuyện động trời là ở dơ kinh khủng á. Từng tắm mấy ngày. Ngày nào cũng tắm, nhưng mà mặc có một cái quần sọt mà cứ mặc suốt 1 tuần. Không bao giờ thấy giặt. Cứ sáng thì mặc bộ đồ đi làm xong rồi chiều về thay đúng cái quần sọt đó, xong sáng hôm sau lại tiếp tục mặc bộ đồ khác đi làm, chiều về lại thay đúng cái quần sọt đó. Mà cứ hỏi ủa anh ơi sao anh hết quần rồi hay sao mà anh có mặc có một cái quần mới mặc có 1 tuần mà dơ gì em. Vậy là chú có mấy cái quần sọt? Em mua cũng rất là nhiều, mua 3-4 cái lận. Ảnh nhiều đến tới 3-4 cái lận. Mà lấy nhau 5 rưỡi rồi mà có 3-4 cái quần đó thì dĩ nhiên ổng đâu dám mặc nhiều giặt quá nó mòn, đúng không? Ủa vậy thì trong cái lúc yêu đó sao em không phát hiện ra? Trong cái lúc yêu á là do là tuần này em cũng về nhà trọ của anh đó, giặt đồ rồi ủi đồ cho đi làm. Giặt cho anh á hả? Dạ. Cho nên là đâu có phát hiện ra đâu, mình không có ở đó kế bên đâu có biết là mặc cái quần sọt hoặc mặc 1 tuần lễ vậy đâu. Ngoài cái chuyện cái quần ra còn cái tật xấu gì nữa không? Tật xấu là ngủ ngáy to lắm. Cái đó không phải tật xấu đâu, cái đó là tật bệnh chứ không phải tật xấu. Tôi bỏ qua đi, tội nghiệp quá. Nhưng mà cái nghĩ cái khi nào ảnh hưởng đến em không? Dạ có. Lo ngủ không được điên loạn lên. Dạ đúng rồi, mà cứ nằm kế bên mà ngáy o tự nhiên nhìn qua tức có tán cái bóp. Tỉnh dậy cho ông nằm xuống ngủ tiếp không? Giật mình dậy hỏi cái gì vậy em, cái xong cái đâu gì đâu, ai kêu ngáy to quá hả chi, xong nằm xuống ngủ nữa lại tiếp tục ngáy nữa, xong cái tức quá tán không có tác dụng, bóp mũi. Trời ơi. Bóp mũi hả? Rồi còn tật xấu gì nữa không? Trước khi cưới á thì quan tâm với vợ dữ lắm. Vợ đòi cái gì được cái đó, tới khi cưới về rồi là vô tâm vô tư vô lo, chẳng có lo lắng gì tới vợ hết. Cái ngày lễ kỷ niệm nè chẳng bao giờ thế mà mua một cái bánh kem hay một cái món quà tặng vợ. Vợ làm nhà giáo mà chẳng bao giờ 20/1 mà tặng vợ được bó hoa. Trời ơi, cái đó là xấu thiệt rồi đó. Vô Chú, tâm cái đó đó. là chú vô tâm quá đó. Khi mà lễ á, thì nhắc anh hôm nay lễ đó nha, thì về được 2 trái xoài cây đi tặng vợ 20/11. Sao kỳ vậy? Lúc mà là yêu á, tân tiêu như vậy thành giống như là bản năng luôn mà sao lúc cưới xong lại là mất triệt cái bản năng đó vậy? Cưới xong thì nhiều có thể lo quá rồi, không nghĩ đó quan trọng lắm. Tức là không phải là quên, nhớ nhưng mà nghĩ rằng thôi cái đó lúc yêu nhau thì cần thiết, rồi bây giờ chắc không có cũng không sao đúng không? Sao lúc yêu nhau 100 cây số cũng chả sao. Thế bây giờ cô vợ của chú có tật xấu gì không? Cũng nhiều lắm. Lúc mới quen là thấy hiền dễ thương lắm, nhưng mà cưới về biết biết giữ mà quá giữ luôn. Ví dụ Khi mà đang ngủ kêu dậy ăn cơm mà mắt ra trừng lên sạc cái tăng lên. sạc tức là chú sạc bé. Không, bé sạc chú. Tại vì lúc em thì khó ngủ xuống được là rất là mừng. Tại giờ tự nhiên vô kêu em về ăn cơm, trời ơi tức dễ sợ, mới giờ ngủ được, kêu anh ăn cơm mình đi, em không có ăn đâu, em ngủ. Rồi sau cái giận đi ăn cơm một mình. Rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Bớt giữ lại một chút, Mong muốn cái gì nữa nói luôn đi. chỉ cần bớt giữ lại được rồi. Đơn giản vậy thôi. Em mong muốn ông xã mình thay đổi điều gì? Quan tâm vợ chút xíu, bớt quan tâm bạn bè đi, lo cho việc gia đình nhiều hơn. Chị thấy vậy nè, cái tư tưởng của em á là chưa có đúng đâu. Mình đeo đuổi cả một thời gian dài, tốn bao nhiêu lần tiền rồi cầm xe cầm cộ, bao nhiêu công sức lực, chịu đựng đòn đau rồi nhéo rồi chịu cắn để lấy được cổ đó. Lấy rồi thì phải giữ, chuyện lấy nó dễ hơn là giữ nữa. Phải giữ người ta chứ đâu có thể nào mà đặt mục đích là lấy được rồi xong thôi. Mình có một cái bản năng là quan tâm
rồi ga lăng, rồi để tâm đến người bạn gái của mình. Tự nhiên lấy người ta xong rồi cái bỏ cái bản năng nó đi, phí hoài. Chị thấy em nên giữ cái đó. Tại vì chị cảm nhận cô này cô giỏi rồi nha. Năm mà chị 23 tuổi chưa làm được cái gì hết mà cổ đã là chủ một cái trường mầm non, không có đơn giản đâu. Đó. Còn cái giữ đó là một cái bản tính, cái sự cứng cỏi, cái sự mà gọi là cần phải thế này thế nọ đối với cuộc sống á. Thôi bây giờ mình quan tâm đi chứ chị nghĩ là với cái việc mà vợ em đang phải làm, cái đầu cổ mệt mỏi lắm chứ không có đơn giản ha. Rồi bây giờ em có muốn nói gì với vợ? Vợ luôn có một mong muốn lâu lắm rồi, và đến ngày hôm nay thì em sẽ thực hiện nó. Này lịch lãm quá đó, muốn tặng hoa người ta tặng hoa đó. Đây điều mong muốn của vợ bấy lâu. Anh sẽ thay đổi nhiều để quan tâm em nhiều hơn. Em và con. Nếu tao thách hai đứa mày lấy nhau á, tao cho đắm đất. Ê, tôi với ông lấy nhau chia đất chia ruộng. Chứ sao lại cho anh đi nhà nghỉ dẹp loạn vòng anh xong để em dẹp loạn bên kia dễ ẹt. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Xin chào hai em. Dạ. Dạ, chào anh chị. Em chào anh Quốc Thuận với chị Hồng Vân. Hai bạn này cái giọng nói là chắc không phải là người ở Sài Gòn rồi. Dạ không ạ. Các bạn từ đâu đến? Dạ từ Bình Thuận ạ. Hai vợ chồng cùng ở Bình Thuận luôn. Dạ đúng rồi ạ. Các bạn mới lên đây. Dạ em lên đây hồi trưa hôm qua. Trước tiên thì là thay mặt cho tất cả ekip sản xuất chương trình Vợ Chồng Son, cảm ơn hai bạn. Xin chồng tràng pháo tay. Bây giờ xin mời cô dâu giới thiệu về mình. Dạ em Trần Thị Thùy Linh. Năm nay em 31 tuổi. Em buôn bán thuốc tây anh. Dạ, Mời. còn em là Đinh Thanh Hồ, năm nay 30 tuổi, nghề nghiệp thì làm nông. Em mà không giới thiệu em là nông dân không ai biết đúng không? Nông dân nhưng mà là cụ thể là làm công việc gì? Tên nương thì Rẫy. rẫy, điều, Rẫy ruộng. tiêu, ong cá, còn ngoài đồng thì có lúa không ạ? Là em làm hết luôn. Làm hết luôn. Dạ mình anh làm. Trời ơi, lần đầu tiên chương trình của mình là được gọi là có một chú rể là thuần nông á. Thuần nông đó. Bây giờ mình đoán đi, mình đoán sao mà gặp nhau ta? Dạ đó. Cô này bán thuốc tây. Anh này anh Cô này, làm anh này anh cuốc đất xong rồi á. bị cảm, Anh bị không phải bị cảm. cuốc vô cái móng chân. Ôi trời ơi. Rồi tới đi mua thuốc. Thuốc Cô này sót ruột quá băng giùm luôn. băng giùm luôn. Trong lúc băng đó thì bốn ánh mắt nhìn nhau. Không nhìn gì, bà này nhìn vô cái chân. Ông này cũng nhìn vô cái chân. Hai cái đầu cùng nhau. Từ đó tình cảm nảy sinh. Xét đánh cái quất lên bài Romeo và Juliet. Dạ, không Dạ phải em đâu. bình yên hơn chứ. Vậy hả? Dạ. Tụi em gặp nhau cũng tình cờ lắm, chứ không phải như anh chị đoán lãng mạn mà. Xưa giờ em chỉ tặng cho vợ em chỉ có một bông hồng duy nhất thôi, bông hồng anh cụ lãng mạn duy nhất thôi. là lúc đang yêu thôi. Còn gặp nhau thì em với vợ em là chơi thân từ một đám bạn hồi đang học cấp 3. Là quen nhau là từ hồi trẻ trâu đó phải Dạ. không? Hồi mà tắm mưa chưa biết ngại á. Mà lúc đó đã thích nhau chưa hay là sau này Dạ lớn chưa, lên mới em có cảm mới tình? quen 8 tháng mà mới cưới được 8 tháng thôi. Còn trước đó là tôi với ông tao mày. Dạ. Có nghĩa là tình bạn phát triển thành tình yêu. Dạ Lý đúng do? rồi. Do là tụi nó lấy nhau hết rồi, còn sót hai đứa thì hai đứa lấy nhau thôi. Hai ngôi sao cô đơn còn sót lại. Dạ đúng rồi. Mấy đứa nó cũng xúi là ê trong đám con trai còn mày, đám gái còn con này thì hai đứa mày lấy nhau luôn đi. Thế nói ê vậy mình thử có được không? Thế đứa nói mày mà lấy tao cho mày cặp nhẫn cưới. Còn cái người nói nếu có thách hai đứa mày mà lấy nhau á tao cho đám đất. Rồi người nói tao cho đám ruộng. Vậy á, nói ê tôi với ông lấy nhau chia đất chia ruộng rồi hai đứa mình chia tay. Là thành ra từ lúc cưới tới bây giờ là ông này không có đám đất với đám ruộng. Dạ không có gì Dạ hết. không có gì hết. Rồi trong 8 tháng yêu nhau thì vui không? Cái gì Có không ghen vui? tuông rồi có Dạ em này thì kia nọ. chỉ có chống lại mấy cái thế lực bên ngoài thôi. Là mấy cái cô mà theo anh từ trước tới giờ cũng vẫn còn làm phiền như vậy á. Ảnh đào hoa dữ vậy đó hả? Dạ. Rồi em chống lại bằng cách nào? Dạ chủ yếu là người ta nhắn tin thì em cũng lấy điện thoại em nhắn Nhắn tin lại khủng thôi. bố không à? Người ta nói ủa sao chị là vợ anh Hà? Nói không, mình là người yêu thôi nhưng mà trước sau vẫn cưới, trước sau gì cũng là vợ. Thì kêu là chứ sao lại cho anh đi nhà nghỉ. Cái em nhắn là con người mình phải biết giá trị của mình nằm ở đâu.
mà cái người đó có gia đình rồi, mà nói chung ở trên Facebook thôi. Người ta nhắn tin, người ta rủ lên Bình Dương là lên ngủ với em ở khách sạn rồi này nọ, chồng em nó đi về quê rồi vậy đó. Nghĩa là chưa gặp nhau bao giờ hết. Rồi Nhưng mà bây giờ cái chuyện đó làm hết chưa? dạ chồng em thì không có gì, cho nên em dẹp loạn vòng em xong thì em dẹp loạn bên kia dễ ẹt. Giật lộn 12 kg quân. Anh hỏi nè, bây giờ á tụi em đã có một cái quá trình là bạn bè với nhau quá là thân thiết. 13 năm. 13 năm lận, nghĩa là quá hiểu nhau rồi. Vậy thì cưới nhau về thì có vỡ mộng gì không? Thôi. Tật xấu gì của vợ? Dạ em. Tật của vợ em là bắt được đài nào á, chuyện gì cũng cho ra hết luôn. Bà Tám, đó em Tám sẽ biết đó phải không? Chứ ai vào mua hàng cái gì mà ngồi nói chuyện Lại thấy mà thân một lại kể hết. nói chuyện bà Dễ con tin. hàng xóm đâu là nói banh nước luôn. Rồi. Giống như em dễ tin lắm, thấy người ta thân thiện lắm kể hết trơn à. Nhưng mà Đấy. khi người ta đi kể lại thì vấn đề nó lại khác. Nãy giờ em thấy anh với chị Vân có thân thiện không chưa? Nếu mà chưa kể hết thì tối nay chúng ta gặp ăn bò bía uống nước mía và tâm sự cho anh nghe. Dễ lắm. Còn gì nữa không? Vợ em có tật là hay tức em á, hay giành em á, là không dùng bạo lực gì đâu. Mở cái phòng mà thấy em đang nằm coi tivi, xe cái lông chanh em lại nhức. Trời. Bức lông chân hả? Dạ, Trời lông chanh mà Em thấy cái nhiều cọc nhiều nào mà nó xoáy- dài xoáy- nó xoáy lằng ngoằng thì xe em giật lại cái á. để Trời ơi, nó đau lắm luôn á. Cái hai là chọc nhột. Mà em có sợ nhột không? Cái chịu Da đựng gà nhột rồi. của em thì không chịu tài mấy, chỉ chịu đau thôi. Có lúc thì vợ em chọc nhột đó, em đạp vào góc tủ á, bực mình em đuổi về. Thôi phải ra dắt xe về nhà mẹ ngủ đi, không chịu nổi rồi. Ồ, tức là đuổi về luôn. Tức quá. Thì tức thì nói thà làm gì làm, đập hay là đánh gì làm đau cái rồi thôi, chứ đừng chọc nhột cả đêm Đừng có ai làm chịu cho cho tôi nổi. nhột. Ông nói vậy nè, đó ngon em đấm đi, ông gồng cơ lên, em đập ổng, em đau tay chứ anh thua gì. Còn tật xấu gì chồng muốn kể của vợ nữa không? Tật sâu của Ấm vợ ức cái gì thì ạ? nhiều lắm. Đâu ví dụ thêm cái nữa đi. Cái nào mà Là- em bực mình nhất á? Bán thuốc mà không có khách rồi cái lên Facebook nói chuyện tá lạ bên đó. Nói chuyện con trai con gái nói đủ thứ. Nói với con trai nhiều hơn hay con gái nhiều hơn? Con trai nhiều hơn. Em đâu chơi bên gái nhiều đâu. Toàn nói chuyện với con trai không à. Tức không? Không tức nhưng mà em hơi ghen. Ai ghen Dạ, hơn? ai cũng ghen nhưng mà mỗi người ghen một cách khác nhau. Em ghen là chủ yếu em quan sát là chính thôi, em coi bên kia như thế nào đã rồi em mới ra tay chứ. Còn anh này ghen sao? Cũng im vậy á. Ghen nhẹ nhàng thôi chứ không có ào ào. Em ghen nhẹ nhàng nhưng một lúc nào đó em mà ghen lên em nói thẳng. Tại vợ em hay nhắn tin nói chuyện với người yêu cũ cũng có, người yêu không cũ cũng có. Miễn sao là có con trai mà nhắn tin là bà trả lời liền à. Trả lời liền đúng không? Còn em thì mấy Bồ mối cũ tình nhắn đi. bồ cũ của em thì hồi xưa thì giờ có dám đâu, bà loạn dẹp đâu hết rồi. Nè chị hỏi nè, tụi em có thực sự hiểu nhau chưa? Hiểu nhau thì được 70-80 thôi. Còn có những cái em vẫn không biết. Nhiều khi chồng em nghĩ gì trong lòng em không bao giờ biết được. Tại ông ít khi mà nói ra lắm. Chồng thì sao? Chồng có cảm giác là đã hiểu hết về vợ chưa? Em thì cũng hiểu 70%. Hồi xưa giờ từ là bạn thân chuyển sang cái giai đoạn yêu nó ngắn quá, chưa kịp mà tìm hiểu được bao nhiêu á. Lúc nào cũng nghĩ là bạn không à, chứ chưa nghĩ là người vợ. Có khi nào tụi em có cảm giác là mình nó bị lẫn lộn giữa cái là tình yêu với tình bạn chưa? Thời gian đầu thì hai đứa giống như nó nghĩ là không thể tin được là hai đứa mình đã lấy nhau. Vẫn còn. Dạ, nghĩ điều đó nó không có phải là sự thật. Tại vì cái ký ức về tuổi thơ nó Dạ. quá Đúng vậy. nhiều và Quá quá nhiều. lâu, Dạ. 13 năm chứ. Dạ đúng rồi. Còn đây là mới có 8 tháng để mà chuẩn bị cho cái việc mà về sống chung với nhau. Tám. Biết sao nãy chị hỏi là tụi em có bị ngộ nhận giữa tình bạn với tình yêu không? Là vì cái cách mà em với chồng em á hiện giờ vẫn như là hai đứa bạn. Cái thú vui của em khi mà em hành hạ bạn này á bằng cách nhổ lông chân vẫn là một cái trò con nít mà từ hồi xưa đó. Đó cho nên rằng là chị hỏi như vậy để chị hiểu, để mà chị góp ý một chút xíu. Mình phải xác định rằng á bây giờ mình là một người vợ rồi chứ không phải là một người bạn trẻ trâu của chồng mình nữa. Ví dụ những cái gì mà chồng mình không thích thì mình có thể bỏ. Tại vì sao? Từ trước mình đã biết chồng mình là một người hiền lành ở trong nhóm, một người ít nói, một người Điềm tĩnh. đúng không, điềm tĩnh. Thì còn mình là một cô bé cá tính như vậy thì hai người cho đến khi lấy nhau vẫn giữ được những cái nét từ hồi còn nhỏ tới bây giờ. Nhưng khi mà đã lấy nhau rồi, hai cái tính cách đó mà ở gần nhau, khi mà tụi em không biết mài đi á để cho nó hòa quyện với nhau thì nó sẽ thành một cái đối kháng, một cái xung đột không đáng có. Thì bây giờ theo chị là như vậy nè, mình phải thuần hóa dần dần, mình phải xác định mình là vợ đó,
chứ không phải là ngày xưa là một người bạn của chồng mình như ngày xưa nữa. Thì những cái gì chồng mình cảm thấy không thích thì mình bớt đi, còn những cái gì mà anh thích thì mình phát huy lên. Ví dụ nhiều vậy. rồi hả chị? Thì nhiều Thì rồi nhưng đi. mà chồng em vẫn còn mong muốn em bớt, thì chị nghĩ là em nên bớt, đúng không? Đó, tại vì thực sự thì chị cảm nhận về chồng của em á, ảnh là nghề nông nhưng mà tính cách của ảnh hoàn toàn không phải là tính cách của một người nông dân, giống như là một người trầm Một tư, kỹ sư. một cái kỹ sư về nghề nông thì đúng hơn. Đó, Tìm tòi lắm chị. đó, cho nên rằng á là chị thấy á, đã có những lúc em thốt lên là có đôi khi em ngồi em suy nghĩ là anh nghĩ cái gì trong đầu mình không biết. Dạ không biết nè. Thì là bởi vì sao em chưa tạo được cái điều để anh mở ra. Có những vấn đề á, ví dụ như liên quan đến gia đình hay là những cái việc mà ông định làm là ông tự suy nghĩ thôi. Thì đó, có nghĩa là bây giờ sao, cái vai trò của người vợ là gì? Vai trò của người vợ là mình phải biến cái nhà của mình thành chung, và mình phải tiếp cận, mình phải hiểu được chồng mình thực sự muốn cái gì, cần cái gì, sau này còn tới con mình nữa. Dạ. Đúng không? Người ta nói người vợ là cái bếp lò là vậy đó. Em cố gắng đi, em cố gắng em bớt cái tôi của mình lại một chút xíu. Đó, thì chị góp ý như vậy. Còn cái chuyện mà em cảm thấy là sửa chữa hay không đó là tùy em. Chị rất là có cảm tình với bạn này, bạn hiền quá, và bạn nếu mà tiếp lên nữa em phải học thêm Thích mày mò lắm chị về ơi. kỹ sư tại á em. xưa nhà không có điều kiện á nên nghỉ Thì chị sớm. nghĩ là em sẽ phát triển. Em thích nghề điện tử, mấy cái điện tử, máy móc, mấy máy cái cày, máy đồ, dụng thích gia lắm. đình, điện Rồi, đài thì em bây sẽ giờ làm. về có thể là Học thêm em, một lúc tu nào luyện đó thêm em. nâng cấp lên. Đúng nha. rồi. Biết đâu chừng lần sau anh gặp lại không chừng đây sẽ là một kỹ sư hồ. Rồi, cảm ơn hai em. Và bây giờ đã đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả chồng và vợ tại hệ thống Shin House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol trị giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm bao gồm sữa tắm trắng da và kem dưỡng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùa nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn quay lưng lại Quay đi. lưng lại. Nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ chồng bạn thích trồng cây gì nhất? Vợ chồng Chú rể quay đi. cô giáo thích trồng gì nha. Thích trồng gì? Rau, ăn trái. Rau ăn trái à? Rồi, Rồi, cảm ơn bạn. 1, 2, 3 quay Cái qua. điều. Cái lúa. Cái lúa. Rồi, không có gì hết. Rồi, bây giờ mời hai Hai cô chú dâu. đi, cho hai chú Mời hai đi. chú đúng không? Dạ. Mời hai chú rể. Quánh tù xì. Quánh Rồi. từ gì? Rồi. 1, 2, 3. Rồi, xong. Mời anh kỹ sư chọn đi. Màu đỏ. Màu đỏ. Màu gì? Bên đây. Dạ màu xanh. Màu xanh. Ủa sao tréo ngoe vậy? Chị màu hồng đi. Rồi tôi màu vàng. Nó Rồi. tréo gì luôn đi, tréo luôn đi. Mời các em. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Hai cặp vợ chồng để tay lên thôi chứ đừng có mở nha, đừng mở nha. Thuận chị Vân mở trước, đếm nào. Như vậy, mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở lên nào. 1, 2, 3. Như vậy khán giả của chúng ta sẽ có hai cơ hội nhận được hai phần quà rất hấp dẫn đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp đến từ hệ thống Shin House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng và một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect trị giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Để nhận được hai phần quà này, chúng ta phải trả lời câu hỏi của cô ấy. Và câu hỏi như sau. Câu thứ nhất, cặp vợ chồng thứ hai hiện đang sinh sống ở đâu? A. Bình Định. B. Bình Thuận. C. Bình Phước. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thì chương trình Vợ Chồng Son đã đến lúc nói lời tạm biệt quý vị. Và quý vị nên nhớ, nếu như chúng ta không xem được chương trình Vợ Chồng Son đang phát sóng bây giờ thì chúng ta có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc HTV Entertainment. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22h30 tối Chủ nhật hàng tuần trên HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.